Trời ơi, tôi xuyên vào cơ thể tên ngốc này rồi. Bảo sao tim tôi đau thế này. Hiểu lầm. Đều là hiểu lầm thôi, các đại ca, đại tỷ. Tôi xin rút lại lời vừa nói. Các vị cứ coi như tôi vừa đánh giám đi. Tôi thề, sau này tôi tuyệt đối sẽ không tìm các người báo thù đâu. Các người tha cho cái mạng nhỏ này của tôi đi, có được không? Vừa nãy không phải mồm miệng rất cứng sao? Bây giờ biết van xin rồi sao? Muộn rồi. Vừa nãy là vừa nãy, bây giờ là bây giờ chứ. Đau quá đi. Ta lại không khống chế được cái tên tiểu tử hỗn đản này. Chuyện gì thế này? Tôi chỉ là một nhân viên giao hàng, tay trói gà không chặt. Tôi đánh không lại các người đâu. Xin các người đó tha cho tôi đi. Ta đã dùng đến 7 phần công lực mới có thể điều khiển được đinh phệ hồn, nhưng thằng nhãi này đến căn cơ cũng không có, lấy đâu ra linh lực mà chống lại ta. An Giật Thành, người bớt phí sức đi. 81 đinh phệ hồn trên người ngươi là do thiên thần cuối cùng của đất trời này, Hồng Quân lão tổ sáng tạo ra. Ngoài Hồng Quân lão tổ ra, không ai có thể gỡ chúng ra được. Đây là tâm pháp tàn khốc nhất của Cửu Trọng môn ta, lại dùng trên người một kẻ không có linh lực như ngươi. Đó là phúc của ngươi đó. Dùng công lực của ta truyền vào thân ngươi. Ngươi chính là ta, quét ngang càn khôn. Dùng công lực của ta truyền vào thân ngươi. Ngươi chính là ta, quét ngang càn khôn. Diệt. Trưởng môn ơi. Xin lỗi, ta không biết chuyện gì đã xảy ra. Ta vừa dùng sức một cái là nó tự bay ra ngoài. Sao có thể? Đinh phệ hồn này há lại là thứ ngươi chỉ cần dùng sức là có thể rút ra được sao? Trên đời này, ngoài Hồng Quân lão tổ ra, không ai có thể khiến đinh phệ hồn bị đẩy lùi ra ngoài. Xong rồi, lần này thật sự xong rồi. Tu vi của tiểu tử này lại ở trên ta. Cái đó, ta thấy các vị nói đều đúng cả. Ta nghĩ rằng một người hèn mọn như ta căn bản không xứng mất mạng dưới cái đinh phệ hồn này. Chẳng phải như vậy là làm ô uế Hồng Quân lão tổ sao? Phải không? Các vị nên để ta cút đi càng xa càng tốt. Đừng bao giờ xuất hiện trước mặt các vị nữa, được không? Miệng lưỡi sắc bén. Vì báo thù mà ẩn nấp bên ta suốt 20 năm, bây giờ lại hết lời cầu xin tha thứ. Có phải lại đang nghĩ ra chiêu trò gì mờ ám không? Đánh thì không đánh lại được, hay là mau chóng để hắn đi đi. Hôm nay ta sẽ để ngươi đi. Cha hồ đồ quá, sao có thể để hắn đi được? Người mất cũng có thể vĩnh viễn không xuất hiện trước mặt chúng ta. Cha, ra tay đi, lấy mạng chó của hắn. Ta cầu xin trưởng môn lấy mạng của hắn. Thanh lý môn hộ. Xin trưởng môn thanh lý môn hộ, lấy mạng của hắn. Cầu xin trưởng môn lấy mạng của hắn, thanh lý môn hộ. Xin trưởng môn lấy mạng của hắn, thanh lý môn hộ. Xong rồi, lần này thật sự xong rồi. Chỉ có thể đánh cược toàn bộ tu vi của ta vào chiêu này. An Giật Thành, lấy mạng ngươi là ý nguyện của mọi người. Bổn trưởng môn bây giờ sẽ ra tay.
tam giới luân động, ngũ địa tử hình. Ta không muốn mất mạng. Đừng. Câu chú của lão già kia vừa nãy. Cái gì mà ta với ngươi? Cái gì mà càn khôn, đọc thế nào nhỉ? Dùng công lực của ta truyền vào thân ngươi. Ngươi chính là ta, quét ngang càn khôn. Diệt. Ta đã nói là ta không đánh lại được, mà cứ bắt ta lên. Câu chú của lão già này quả nhiên có tác dụng thật. Được rồi. Tu vi của ta đã đạt đến giai đoạn hậu kỳ, là tu sĩ linh lực cao nhất hiện nay. Hắn ta chịu 81 đinh phệ hồn mà lại không hề hấn gì, lại còn làm ta bị thương. Tu vi của hắn đã ở trên ta. Ta thấy vẫn nên. Cha lại hồ đồ rồi. Cái tên phế vật đó làm sao có thể làm cha bị thương chứ? Có thể thoát khỏi đinh phệ hồn chẳng qua là nhờ vận may thôi. Đúng vậy, trưởng môn, ta vừa mới suy tính một chút. Mạnh cách của tên phế vật này, hắn ta lại là thiên sát cô tinh trăm năm khó gặp một lần. Mạnh cách thiên sát cô tinh này đối với thần thể mà nói, đó là sự vĩnh sinh tối cao vô thượng. Còn đối với ngươi, tên phế vật này, đó chỉ có thể coi là sự giày vò. Thì ra là vậy. Thiên sát cô tinh định sẵn cả đời, cô độc không nơi nương tựa. Mạnh cách này, ta đoán ngay cả địa phủ cũng không muốn nhận, cho nên mới để hắn sống đến bây giờ. Thì ra là vậy. Thiên sát cô tinh đến địa phủ cũng muốn tránh xui xẻo, không rảnh nhắc đến. Thì ra là vậy. Không có linh căn, thiên sát cô tinh, chẳng phải đây là phế vật tích đầy điểm báo thù sao? Ta ở lại đây chỉ có nước bỏ mạng. Bây giờ không chạy thì còn đợi đến khi nào nữa? Muốn chạy? Đại tiểu thư, cô đang ăn vạ sao? Cô đang cố ý đổ oan cho ta, không cho ta đi sao? Các vị, đây là do cô ta tự biên tự diễn, không liên quan gì đến ta đâu. Tử quang, ta không nhìn lầm chứ? Vừa nãy đạo tử quang lóe lên trên người tên phế vật đó, đó là linh lực của Hồng Quân lão tổ. Dám làm bị thương sư tỷ của ta. Được, ta bị cô ta ăn vạ là vinh hạnh của ta. Ta sẽ đỡ đại tiểu thư dậy ngay. Đỡ dậy. Đại tiểu thư, dậy đi. Ngươi sao lại cắn người thế? Tuổi chó sao? Ta khinh, cắn người đáng đời. Cái thứ máu tiện này chỉ làm bẩn miệng ta thôi. Không như máu của Hồng Quân lão tổ, không phải là thứ tầm thường, có thể giúp tu luyện, đột phá cảnh giới. Sao lại có một luồng năng lượng mạnh mẽ đang luân chuyển nóng bỏng trong cơ thể ta thế này? Đã đột phá 12 cấp bậc từ giai đoạn liệt phí cơ của hạ cảnh giới, trực tiếp kế thừa đến giai đoạn đại viên mãn hóa thần. Sắp đột phá hạ cảnh giới và thăng lên trung cảnh giới rồi. Người bình thường ít nhất cũng phải tu luyện 500 năm. Điều này quả thực là chưa từng nghe thấy, chưa từng thấy qua. Ngay cả Cửu Trọng Môn kể từ khi lập phái đến nay, đây là trường hợp duy nhất trực tiếp đột phá 12 cấp bậc. Một khi đột phá trung cảnh giới thì sẽ ngang tài ngang sức với trưởng môn ngài. Chẳng lẽ vẫn còn đột phá thêm nữa sao? Lại còn đột phá thêm 12 cấp bậc nữa, trực tiếp kế thừa đến giai đoạn đại thành viên mãn của trung cảnh giới rồi. Bây giờ linh lực của nó đã ngang bằng với ta. Cửu Trọng Môn kể từ khi thành lập 5.000 năm qua, đây là tu sĩ đại cảnh giới thứ hai. Không phải chứ, máu của ta còn có thể khiến người khác đột phá cảnh giới sao? Vậy thì ta chẳng phải còn lợi hại hơn cả Đường Tăng sao? Chúc mừng trưởng môn, cung hỉ trưởng môn.
Ta tu luyện 5.000 năm mới đạt đến đại cảnh giới. Thằng nhóc này chỉ một giọt máu đã trực tiếp khiến Tiểu Hàn từ liệt khí cơ phi thăng đến đại cảnh giới. Chẳng lẽ thằng nhóc này thật sự là Hồng Quân lão tổ truyền thế sao? Không phải chứ. Máu của ta mạnh đến vậy sao? Ta khinh máu của ngươi. Ngươi tưởng ngươi là Hồng Quân lão tổ sao? Nam Cung Hàn ta có thể phi thăng, tất cả đều nhờ ta tự mình tu luyện. Đừng tự đề cao mình. Thì ra là vậy. Quý vị, ta cũng không hiểu rõ quy tắc bên này của các ngươi. Cái đó, xin lỗi. Nếu không có việc gì, ta đi trước đây. Đứng lại. Cửu Trọng Môn ta há là nơi ngươi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao? Con gái, con hồ đồ quá. Con nói xem, con ngăn nó làm gì? Cứ để nó đi đi. Cha, người thật sự hồ đồ quá. Hắn vì báo thù cho An gia đã ở bên cạnh người tròn 20 năm. Bây giờ người thả hắn đi, chẳng phải là thả hổ về rừng sao? Đúng vậy, trưởng môn, sư tỷ nói đúng đó. Đúng cái quái gì chứ? Ta đã nói, ta sẽ không tìm các ngươi báo thù rồi mà. Các ngươi còn muốn ta thế nào nữa? Hay là thế này, ta lại các ngươi một cái. Nếu có lại thì cũng phải lại tổ sư ra. Nếu thật sự là Hồng Quân lão tổ truyền thế, cái lại này mà lại xuống, mọi người trong Cửu Trọng Môn ta chắc chắn sẽ gặp phản phệ. Ta thấy chuyện này cứ thế bỏ qua đi. Kính thỉnh tổ sư ra giáng lâm. Tổ sư ra giáng lâm. Thủy trưởng lão, Cửu Trọng Môn. Lôi trưởng lão, Cửu Trọng Môn. Phong trưởng lão, Cửu Trọng Môn. Tổ sư gia. An Giật Thành, ngươi 5 tuổi đã vào Cửu Trọng Môn tu hành. Cửu Trọng Môn đã dạy ngươi cách làm người. Không ngờ ngươi lại lấy oán báo ơn. To gan làm càn, lại dám công khai lăng mạ Cửu Trọng Môn là tà môn ngoại đạo. Ngươi quả thực khi sư diệt tổ. Thật lòng mà nói, lời đó không phải ta nói, không liên quan gì đến ta cả, còn dám không thừa nhận. Chúng ta đã tận mắt thấy, tận tai nghe đó. Ngay cả lời mình nói cũng không thừa nhận. Quả thực là đồ bại hoại của Cửu Trọng Môn ta. Cửu Trọng Môn chúng ta coi trọng nhất chính là tôn sư trọng đạo, đặc biệt là tổ sư gia, Đạo Pháp Sư Tôn. Đạo Pháp Sư Tôn là đệ tử đầu tiên được Hồng Quân lão tổ thu nhận. Ngài ấy vô cùng tôn sư trọng đạo. Đối với Hồng Quân lão tổ, nhất mực nghe lời, không lời nào không tuân theo. Nổi tiếng về đức hạnh, được Hồng Quân lão tổ gọi là người đứng đầu trong các đệ tử. Hôm nay, người hãy quỳ lại tạ tội trước mặt tổ sư gia, để tổ sư gia phán xét thật kỹ cái đầu bại loại như ngươi. Được thôi. Không phải chỉ là quỳ lại thôi sao? Ta đâu có nói ta không quỳ. Bây giờ ta sẽ quỳ lại đây. Người này trông cứ có cảm giác quen thuộc. Nghiệt đồ, ngươi muốn làm gì? Tượng tổ sư gia tuyệt đối không được chạm vào. Ngươi, cái đồ phế vật không có linh lực này, dám vô lễ với tổ sư gia, ngươi nhất định sẽ bị phản phệ. Mọi thứ đều mất sạch, không được mất yên lành. Đây hình như là ái đồ của ta. Nghiệt đồ to gan, dám mạo phạm tổ sư gia. Xin lỗi. Ta nhất thời bị quỷ ám, bị một loại sức mạnh kỳ lạ mê hoặc. Ta đáng bị đánh. Tổ sư gia, con xin lỗi. Con là một người không có linh căn, rất dễ bị cái loại khí thế mạnh mẽ làm cho chấn động.
cho nên mới sinh ra ảo giác. Xin ngài hãy tha thứ cho con. Chắc chắn là kẻ nào đó muốn lấy mạng ta, đã dùng linh lực điều khiển ta, khiến ta nảy sinh ảo tưởng muốn chạm vào đầu tổ sư gia. Bọn tiểu nhân hèn hạ này. Không được, ta vẫn phải vực dậy tinh thần, cẩn trọng hơn một chút. Nhất định phải sống sót mà đi ra ngoài. Bớt nói nhảm đi, mau quỳ lại tạ tội trước tổ sư gia. Một mình ở đó lẩm bẩm cái gì vậy? Ta còn muốn nói cho ngươi biết, tổ sư gia đã được thỉnh ra rồi. Hôm nay ngươi có nói trời sập đi chăng nữa, ngươi cũng phải quỳ. Đúng vậy, những người có mặt ở đây đều là người của Cửu Trọng môn. Ngươi đừng mong có ai đến cứu ngươi. Mau quỳ lại. Quỳ lại đi. Nếu nó không muốn quỳ lại, ta thấy thôi bỏ đi. Cha, người nói gì vậy? Sao có thể bỏ qua được chứ? Con biết gì chứ? Hay là ta thay nó quỳ lại? Đồ đệ phạm lỗi, sư phụ cũng có trách nhiệm, đúng không? Để ta lại. Ta đến quỳ lại chắc sẽ không có vấn đề gì đâu nhỉ? Sao các ngươi đều nhìn ta bằng ánh mắt đó vậy? Cha, người hồ đồ rồi. Người là trưởng môn nhân đường đường chính chính của Cửu Trọng môn mà, sao có thể thay cái đồ phế vật này quỳ lại chứ? Đúng vậy, hắn ta đã ẩn mình bên cạnh ngài 20 năm rồi. Hắn ta chính là để báo thù cho gia tộc ăn. Ngài sao có thể thay hắn ta quỳ lại chứ? Hắn nói đúng đó. Ngài là trưởng môn đường đường chính chính của Cửu Trọng môn. Ngài sao có thể thay cái đồ phế vật này quỳ lại tạ tội trước tổ sư gia chứ? Nếu chuyện này mà truyền ra ngoài thì Cửu Trọng môn chúng ta lấy gì để đứng vững đây? Ta cảm thấy bọn họ nói đúng đó. Vừa nãy ngươi không phải còn muốn lấy mạng ta sao? Sao lần này lại muốn thay ta quỳ lại rồi? Ngươi muốn làm gì? Cái đó, bổn trưởng môn là trưởng môn đời thứ 88 của Cửu Trọng môn. Lời nói và hành động của bổn trưởng môn đại diện cho Cửu Trọng môn. Sau khi bổn trưởng môn đã suy nghĩ kỹ lưỡng, ta thấy ân oán giữa Cửu Trọng môn và An gia không nên tiếp tục nữa, nên chấm dứt tại đây. Cha, người đang nói linh tinh gì vậy? Ta không nói linh tinh. Con gái, chuyện đã qua thì hãy để nó qua đi. An Giật Thành từ nay sẽ bị trục xuất khỏi Cửu Trọng môn. Đi đâu thì đi, không cho phép hắn ta xuất hiện trước mặt chúng ta nữa. Trưởng môn anh minh, cáo từ. Không được, ta không đồng ý. Ta tuyệt đối không cho phép ngươi sống sót rời khỏi Cửu Trọng môn. Ngươi phải quỳ lại tạ tội với tổ sư gia, chấp nhận sự phán xét của tổ sư gia. Xin trưởng môn thu hồi mệnh lệnh. Cầu trưởng môn thu hồi mệnh lệnh. Xin trưởng môn thu hồi mệnh lệnh. Cầu trưởng môn thu hồi mệnh lệnh. Đây, cầu trưởng môn thu hồi mệnh lệnh. Xem ra hôm nay ta không quỳ lại không được rồi. Được, ta quỳ, bây giờ ta quỳ ngay. Không thể. Hành động quỳ lại hấp tấp như vậy nhất định sẽ chọc giận tổ sư gia, mang đến tai họa diệt môn cho Cửu Trọng môn chúng ta. Cha, sao người cứ hồ đồ mãi vậy? Làm gì có nhiều vạn nhất như vậy chứ? An Giật Thành, cái tên hạ đẳng như ngươi khiến Cửu Trọng môn chúng ta trở nên hỗn loạn. Cho ngươi quỳ lại tổ sư gia tạ tội là phúc khí của ngươi. Ngươi cái đồ phế vật không có khí tiết gì cả. Nói khí tiết gì với một kẻ hạ đẳng chứ? Có báo ứng gì? Đường chủ thủy hệ ôn nhan hồng ta sẽ gánh chịu. Thủy hệ sẽ gánh chịu. Tổ sư gia, ngươi hẳn biết là con vô tội. Xin hãy cho con một sự phán xét công bằng. Chỉ cần người có thể cho con một con đường sống, đừng nói quỳ 3 cái, 100 cái, con cũng quỳ cho người. Chuyện này không liên quan gì đến ta đâu nhé. Ta không làm gì cả. Ta cũng đã quỳ rồi.
Tổ sư gia nổi giận. Nhất định là vì các ngươi. Sao có thể chứ? Tổ sư gia nổi giận nhất định là vì ngươi, cái đồ phế vật khi sư diệt tổ. Tổ sư gia nổi giận cũng là vì cái đồ phế vật này chọc tức. Ngươi cái tên phản đồ hèn hạ, hôm nay ngươi phải quỳ xuống, liên tục dập đầu 3 cái mới có thể giải tỏa sự sỉ nhục mà Cửu Trọng môn ta phải chịu hôm nay. Còn quỳ nữa sao? Các ngươi không sợ tổ sư gia lại nổi giận nữa sao? Có báo ứng gì? Cứ nhắm vào đường chủ Lôi Hệ, Chu Hoài dân ta. Cứ nhắm vào Lôi Hệ. Được, vậy ta tiếp tục quỳ. Tổ sư gia hình như thật sự nổi giận rồi. Tổ sư gia nổi giận. Tại sao người bị thương lại là chúng ta? Đây, điều này chứng tỏ các ngươi đã phán xét sai người rồi. Ta vô tội mà. Tổ sư gia ơi, người là người hiểu rõ lẽ phải, người biết con không nên bị phán xét. Người là người hiểu rõ lẽ phải mà. Tạo nghiệt rồi, tổ sư gia thật sự nổi giận rồi. Đừng quỳ nữa. Ngươi mà quỳ nữa thì Cửu Trọng môn chúng ta sẽ thật sự là tai họa diệt vong mất. Cha, rõ ràng là tên phế vật này đã chọc giận tổ sư gia. Tổ sư gia đang trách chúng ta dạy dỗ đệ tử không đúng cách nên mới cảnh cáo chúng ta. Sao cha vẫn muốn tha cho hắn? Đúng vậy, trưởng môn, chúng ta tuyệt đối không thể tha cho tên phế vật này. Quỳ đi, sao không quỳ nữa? Ta lo rằng nếu ta quỳ tiếp, các ngươi sẽ thổ huyết mà mất mạng đấy. Ăn nói ngông cuồng. Ngươi, tên phế vật này, chỉ cần dập đầu thôi mà có thể khiến chúng ta thổ huyết mất mạng sao? Vậy thì, Nam Cung Hàn ta nguyện đứng ra, trở thành người đầu tiên thổ huyết mà mất mạng. Tất cả chúng ta ở đây nguyện trở thành người đầu tiên thổ huyết mà mất mạng. Đúng vậy. Được. Là các ngươi tự mình không nghe lời khuyên đấy nhé. Ta quỳ, còn lại cái cuối cùng. Ta tin rằng tổ sư gia là người hiểu rõ lẽ phải. Ta tin người. Ngươi xem, ta đã nói ta vô tội mà. Tổ sư gia chắc chắn là vì các ngươi đã phán xét sai người nên mới trừng phạt các ngươi. Ngươi nói bậy. Tổ sư gia chắc chắn là vì chúng ta đã lâu không quản lý môn phái, dạy dỗ không đúng cách nên mới trách tội chúng ta. Người không muốn động thủ với ngươi là vì sợ ngươi sẽ làm bẩn tay người. Đúng vậy, loại phế vật hèn hạ như ngươi hoàn toàn không xứng để tổ sư gia của chúng ta đích thân ra tay. Tổ sư gia phán xét chúng ta là vì chúng ta đều là đệ tử Cửu Trọng môn. Tổ sư gia coi chúng ta là người nhà. Còn ngươi, tên phản đồ này, hoàn toàn không phải người của Cửu Trọng môn. Ngay cả địa phủ cũng không muốn nhận. Tổ sư gia còn không thèm để ý đến ngươi. Ta nói này, các ngươi từng người một đã sắp thổ huyết ra nửa cái mạng rồi, sao vẫn còn cứng miệng thế? Ta đã nói rồi, tổ sư gia biết ta vô tội. Chuyện này sai là ở các ngươi, nên người bị phán xét là các ngươi. Được thôi, các ngươi nhất định phải trắng đen lẫn lộn đúng không? Vậy thì ta sẽ quỳ thêm một cái nữa. Ta muốn xem thử lần này lại là ai thổ huyết. Dừng lại. Đừng quỳ nữa. Ngươi mà quỳ nữa, Cửu Trọng môn chúng ta sẽ thật sự tiêu đời mất. Nếu phải quỳ thì cũng là ta quỳ. Trưởng môn, ngài đang làm gì vậy? Cái này ta nào dám nhận chứ? Cha đang làm gì vậy? Cha đường đường là trưởng môn Cửu Trọng môn, sao cha có thể làm ra chuyện thất thố như vậy chứ? Mau đứng lên. Sư phụ, người không lẽ đã nhập ma rồi sao? Cả linh giới ai mà không biết. Tu vi của người đã đạt đến đại cảnh giới, cả linh giới không ai là đối thủ. Bây giờ lại quỳ gối trước một tên phế vật. Người rốt cuộc muốn làm gì vậy? Người đây là nuôi hắn bên cạnh nên nảy sinh tình cảm sao? Đến bây giờ lại không mang đến thể diện của Cửu Trọng môn chúng ta, chỉ vì tên phế vật đầy dã tâm này sao?
Trưởng môn, người xưa nay luôn ngồi vững trên đài cao, tính toán mọi việc. Hôm nay sao lại như biến thành người khác vậy? Người hôm nay lại vì tên phế vật này mà làm ra nhiều chuyện khó tin đến vậy. Hay là cái phế vật này đã dùng yêu thuật gì với người? Các vị sư huynh, đại tỷ, ta thật sự bị oan mà. Ta căn bản không hề nghĩ tới chuyện báo thù các vị, càng không hề dùng yêu thuật gì với trưởng môn. Hơn nữa, ta làm gì có bản lĩnh đó chứ, phải không? Cao nhân, người đừng trêu đùa chúng ta nữa. Người nói thật đi, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì với người vậy? Trong nháy mắt đã từ một người không có linh căn trở thành một cao nhân có tu vi còn cao hơn ta. Người nhất định không phải là người của giới tu tiên này, không phải sao? Trưởng môn, ngài quả nhiên mắt sáng như đuốc. Không thuộc về giới tu tiên, vậy thuộc về nơi nào? Nhảy ra ngoài lục giới, không nằm trong ngũ hành. Hắn là thần tiên tướng sĩ. Thần tiên tướng sĩ sao? Trời ơi, chẳng phải chỉ là dập đầu mấy cái thôi sao? Đến mức phải khen quá lời như vậy sao? Sư phụ, rốt cuộc người muốn làm gì? Thằng nhóc này căn bản không có linh căn, không có tiên duyên. Hắn căn bản không thể tu tiên. Hắn là một phế nhân bẩm sinh mà. Trưởng môn, người rốt cuộc bị làm sao vậy? Chẳng lẽ thật sự bị mất trí rồi sao? Hắn không chỉ là một phế nhân, mà còn là con của kẻ thù. Người sao còn kiên quyết nuôi hắn bên cạnh chứ? Đây chẳng phải là nuôi hổ gây họa sao? Không phải như người nghĩ đâu. Ta cảm thấy trong cơ thể hắn dường như có linh lực của Hồng Quân lão tổ. Trưởng môn, người lý trí một chút được không? Những chuyện vừa rồi chỉ là trùng hợp mà thôi. Thằng nhóc phế vật này, làm sao hắn có thể có thủ đoạn thông thiên gì chứ? Nếu hắn thật sự có thì hắn lại cần gì phải cầu xin chúng ta tha thứ? Người nghĩ xem, ta đã sớm nhìn ra rồi. Pháp khí của Hồng Quân lão tổ đều không thể khống chế hắn, không có cách nào đối phó với hắn. Pháp khí của Hồng Quân lão tổ chỉ nhận Hồng Quân lão tổ làm chủ nhân, mà Hồng Quân lão tổ đã sớm phi thăng rồi. Điều này chỉ có thể nói lên tu vi của hắn thâm bất khả trắc, hoặc là ngang ngửa với Hồng Quân lão tổ. Còn có một khả năng khác, đó là hắn bẩm sinh là hiến thể, bất tử, bất diệt, bất thương. Lão trưởng môn này nói cứ như thật, lời nói không giống giả dối chút nào. Kế sách hiện tại, ta cũng chỉ có thể cẩn trọng quan sát, mượn uy phong của Hồng Quân lão tổ này mới có thể thoát thân được. Cha, trong đầu cha rốt cuộc đang nghĩ gì vậy? Nếu hắn thật sự có quan hệ gì với Hồng Quân lão tổ, con sẽ... Cô sẽ cái gì? Ta đường đường là con gái của trưởng môn Cửu Trọng môn, thì ta sẽ gả cho ngươi làm thiếp. Ngươi đừng nói, Hồng Quân lão tổ của các ngươi ấy, năm đó chúng ta kết nghĩa vườn đào, đó chính là đối thủ bại trận của ta đó. Nhớ lại năm xưa, các người đều nghe thấy rồi chứ? Ta đã nói gì nhỉ? Quả nhiên là như vậy, quả nhiên là như vậy mà. Cha điên rồi, cha thật sự điên rồi. Tâm ma của cha đã sinh ra rồi, phải không? Còn cả ngươi, An Giật Thành, ngươi còn dám bám rễ mà leo lên sao? Đại tiểu thư, ta thật sự không lừa cô, nhưng nếu cô chịu gả cho ta làm thiếp, thôi bỏ đi, với cái tính nóng nảy của cô, ta thật sự không có phúc mà hưởng thụ đâu. Ngươi còn dám làm bộ làm tịch trước mặt bản tiểu thư sao? Chỉ bằng ngươi mà còn muốn ta làm thiếp cho ngươi sao? Ngươi đúng là có dã tâm lớn như báo vậy. Không dám, tiểu nhân không dám. Ta khinh. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Còn kết nghĩa huynh đệ với Hồng Quân lão tổ nữa chứ? Khi Hồng Quân lão tổ phi thăng thành tiên,
Ngươi đang làm gì? Cha ngươi còn chưa ra đời nữa cơ mà. Thằng nhóc thối. Ăn có thể ăn bừa, nhưng lời nói không thể nói bậy. Ngươi không được phép bịa đặt về Hồng Quân lão tổ như vậy. Ngươi đây quả thực là đại bất kính. Được thôi, các vị đại ca, đại tỷ, các người tin hay không thì tùy. Đó là chuyện của các người. Ta có thể đi được chưa? Ta cũng đã dập đầu rồi. Các vị quý nhân đây cũng có nhiều việc phải làm. Đừng cứ giữ mãi một người bình thường như ta không buông nữa được không? Không được, ngươi còn muốn đi sao? Ta nói cho ngươi biết, An Giật Thành, hôm nay Nam Cung Hàn ta tuyệt đối không thể nào để ngươi sống sót bước ra khỏi Cửu Trọng Môn này. Tiểu Hàn, hay là thôi đi. Cha, ngươi đừng cản con. Vị hôn phu của con đã mất mạng dưới tay người nhà hắn. Hôm nay con chỉ có thể lấy mạng hắn để báo thù. Đời này mới không uổng công làm vợ. Cô nãi nãi tha mạng, xin hãy nương tay. Đừng hòng nộp mạng đi. Tiểu Hàn, con không sao chứ? Con thật hồ đồ quá. Sư tỷ, cái đồ phế vật này lại dám làm tỷ bị thương. Tiêu rồi, ta sao lại gây họa nữa rồi? Thật sự là không có ai đứng ra chủ trì sao? Đại tiểu thư, cô không sao chứ? Ta thật sự không cố ý. Xin lỗi nhé. Ngươi đã dùng chiêu trò gì vậy? Lại có thể không hề hấn gì dưới sự tấn công của ta, thậm chí còn có dư lực làm ta bị thương. Đại tiểu thư, ta không làm gì cả mà. Ngươi vì muốn đổ tội cho ta, tự mình ngã trọng thương. Thật không đáng chút nào, phải không? Ngươi quả thực là nói năng bậy bạ. Cái đồ phế vật nhà ngươi không muốn sống nữa sao? Lại dám nói sư tỷ oan uổng cho ngươi. Ngươi... Đại tiểu thư, ta đâu phải đã ăn gan hùm mật báo. Ta làm sao dám đánh cô bị thương chứ? Cô tin ta đi, ta thật sự vô tội. Ta bị oan mà. Ta khinh. Ngươi bị oan. Đòn đánh đó của ta đã dùng hết 10 phần công lực. Nếu ngươi không dùng chiêu trò hạ lưu gì đó, làm sao có thể đỡ trực diện được đòn đánh đó của ta? Đại tiểu thư, ta thật sự không cố ý. Ngươi cút đi, đừng chạm vào ta. An Giật Thành, ngươi rốt cuộc đã dùng chiêu gì vậy? Ngươi có ý đồ gì? Ngươi đúng là loại trước mặt một đằng sau lưng một nẻo, tiểu nhân. Không phải chứ, đại tiểu thư, ngươi còn muốn diễn nữa sao? Ngươi thích diễn kịch đến vậy, sao ngươi không đi làm diễn viên đi? Ta đúng là xui xẻo 8 đời rồi. Hôm nay là ngày hoàng đạo, chắc chắn sẽ khiến chư thần cũng phải bất cẩn. An Giật Thành, ngươi đúng là chán sống rồi. Đây là địa phận của Cửu Trọng Môn chúng ta. Ngươi vậy mà dám ở Cửu Trọng Môn chúng ta, ngay tại đây, dưới sự chứng kiến của mọi người, đánh trọng thương Nam Cung Hàn. Ngươi tên yêu nghiệt này, ngươi đúng là có lòng dạ độc ác. Vậy mà dưới mí mắt chúng ta, ngươi lại ra tay với một nữ nhân yếu đuối. Ngươi coi chúng ta đều đã mất rồi sao? Ngươi đúng là đã phạm tội tày trời rồi. Một kẻ không có linh căn, một phế vật không có bất kỳ tư chất tu luyện nào, vậy mà dám động thủ với con gái trưởng môn của Cửu Trọng Môn chúng ta. Ngươi đúng là khi sư diệt tổ, khiêu khích tổ tiên, khiêu khích Cửu Trọng Môn của ta. Trưởng môn, chư vị sư thúc, các sư huynh đệ, theo ta thấy kẻ này cực kỳ độc ác, tuyệt đối không có khả năng thương lượng. Nhưng hắn dường như có vài pháp bảo hộ thân. Vậy chi bằng hôm nay chúng ta hợp lực tiêu diệt hắn tại đây, để tránh sau này gây ra đại họa. Đúng là như vậy, yêu nghiệt này hôm nay không diệt trừ, ta e rằng sau này sẽ gây họa cho thế gian. Giữ hắn lại chính là gây thù chuốc oán cho Cửu Trọng Môn chúng ta. Đúng vậy, trưởng môn. Ngài xem, tên phế vật này đã 2 lần ra tay, làm bị thương ái nữ bảo bối của ngài, hơn nữa còn vu khống Cửu Trọng Môn chúng ta. Ngài còn muốn ra tay bảo vệ hắn nữa sao? Tiêu diệt An Giật Thành. Tiêu diệt An Giật Thành đi. Chư vị đại ca, đại tỷ, ta thật sự không có ý đó mà. Ta đúng là có trăm miệng cũng khó mà biện minh. Tức quá đi mất. Tóm lại, đều là hiểu lầm thôi. Có gì mà hiểu lầm chứ? Ngươi là người của An gia, vốn dĩ là đến để báo thù. Ta đã ẩn nấp ở Cửu Trọng Môn nhiều năm như vậy,
Hôm nay còn đánh trọng thương đệ tử của ta, còn đánh trọng thương sư tỷ của ta. Yêu nghiệt, đừng có ở đây nói bừa. Hôm nay bất kể thế nào, ngươi đều phải mất mạng tại Cửu Trọng môn của ta. Chúng ta không thể giữ ngươi lại. Chư vị đệ tử Cửu Trọng môn, môn đồ An Giật Thành tâm địa độc ác, đối với Cửu Trọng môn ta lấy oán báo ân, tàn hại đồng môn, làm nhục sư môn, không thể tha thứ. Chư vị đệ tử, hãy theo ta tiêu diệt yêu nghiệt An Giật Thành. Cấm đấu khí tức, thiên cương bài liệt, lôi động cửu thiên, pháp định tứ phương, lưu vân độn quang, nhật giữ đồng huy, Cửu Trọng sát trận. Diệt. Hàn khí tỏa mạch, băng phong thiên lý, long du bách hoa, ánh vu phong vân. Xong rồi, lần này thật sự xong rồi. Chẳng lẽ ta vừa mới xuyên không đến đã phải mất mạng rồi sao? Sao cái này lại không giống với người khác xuyên không chứ? Đừng, ta thật sự là một tân thủ gà mờ. Làm sao ta có thể đánh thắng các ngươi chứ? Thất tinh liên châu, tuyệt mạnh nhất kích. Tuyệt mạnh nhất kích. Ta không mất mạng. Đây là nơi nào? Trời ơi, ta đã chạy thoát khỏi Cửu Trọng môn rồi. Ta sống sót rồi. Cuối cùng ta cũng sống sót rồi. Sao ở đây lại có một cô nương? Cứu ta. Cứu ta với. Cứu ta. An Giật Thành ơi An Giật Thành, ngươi là một phế vật không có linh căn. Ở nơi hoang sơn dã lĩnh này mà còn muốn làm người tốt bụng sao? Công tử, đừng đi, cứu ta. Cứu ta. An Giật Thành, ngươi còn là người không vậy? Trời sắp tối rồi, thấy mất không cứu thế này thì có khác gì tự tay lấy mạng nàng đâu. Cô nương, cô nương ơi. Công tử, công tử là đến cứu ta hay là đến lấy mạng ta? Ta đương nhiên là đến cứu cô nương rồi. Nhưng nếu cô nương là một kẻ vong ân bội nghĩa thì cứ xem như ta xui xẻo vậy. Cô nương, sao cô lại ở đây? Sao lại bị thương nặng đến vậy? Công tử, công tử đến từ đâu vậy? Công tử có thể tìm cho ta bộ đồ khác được không? Đương nhiên là được. Lạnh. Cô nương, bây giờ đã ấm hơn chút nào chưa? Vẫn rất lạnh. Ta bị tiện nhân hãm hại. Chúng phải kịch độc. E rằng là không thể qua khỏi. Cô nương, cố gắng lên. Ta đưa cô nương xuống núi tìm đại phu. Cô nương xinh đẹp như vậy, mất mạng thì thật đáng tiếc. Ý của ta là không thể dễ dàng từ bỏ được. Không thể dễ dàng từ bỏ. Đúng vậy. Thật ra ta cũng là kẻ mà ai ai cũng muốn diệt trừ. Nhưng cô nương xem, ta đây chẳng phải vẫn sống tốt sao? Đúng không? Ta bị trúng độc, không thuốc nào chữa được. Nhưng hôm nay ta vẫn phải đa tạ công tử đã cứu ta một mạng. Tên của ta là Trương Khả Tâm. Nếu có kiếp sau, nhất định sẽ làm nô, làm tỳ, báo đáp ân tình của công tử. Không phải, chúng ta đừng có động một tí là nói đến mất mạng được không? Cô cứ yên tâm, chỉ cần có ta ở đây, ta tuyệt đối sẽ không để cô mất mạng. Trong phim truyền hình, người ta cứu người thế nào nhỉ? Công tử,
Ta không ổn rồi. Ta làm thế này là để cứu cô đó. Ta không phải là kẻ lưu manh đâu. Ta là chính nhân quân tử. Ta tạm thời cứ thế này đã. Công tử. Công tử đang làm gì vậy? Huynh. Cô nghe ta giải thích. Nghe ta giải thích đi. Đồ lưu manh, cái đồ lưu manh. Không phải đâu, cô nương. Ta làm tất cả là để cứu cô. Cô xem thử cơ thể mình thế nào đã. Công tử nhất định phải trêu chọc ta như vậy sao? Nếu thật sự muốn cứu ta thì hà tất phải thừa lúc ta gặp nguy làm ra chuyện dơ bẩn như vậy? Không phải, cô nương, cho dù ta là một tên lưu manh háo sắc thì lúc đó cô đã hôn mê rồi. Làm sao ta có thể nảy sinh ý đồ với cô chứ? Cô phải tin ta. Công tử đừng đùa giỡn với ta nữa. Mặc dù công tử là một kẻ háo sắc đê tiện, vô sỉ, nhưng hôm nay ta vẫn phải cảm ơn công tử đã cho ta mượn áo khoác ngoài. Từ hôm nay trở đi, hai chúng ta không ai nợ ai nữa. Cứ thế chia tay. Cô nương, cô không sao chứ? Trên người cô có vết thương hay là ta ra ngoài trước? Cô cứ nghỉ ngơi trước đi. Ta đi đây nhé. Luyện khí cấp 7, luyện khí cấp 8, luyện khí cấp 9, trúc cơ đại viên mãn. Kim đan xuất kích. Kim đan đại viên mãn. Ta vậy mà đột phá rồi. Đây rốt cuộc là thủ đoạn thông thiên bậc nào? Công tử, chàng rốt cuộc là thần thánh phương nào? Liên quan gì đến ta chứ? Cái đó không quan trọng. Quan trọng là cô nương, bây giờ nàng tin ta rồi chứ? Ta thật sự chỉ là muốn cứu nàng, tuyệt đối không có nửa điểm ý tứ mạo phạm cô nương. Công tử, chỉ là để cứu ta, không có ý đồ nào khác sao? Đúng vậy. Ta có thể thề với trời. Công tử, ta xin lỗi, là khả tâm đa tình rồi. Không phải. Nàng có ý gì vậy? Sao ta không phải là kẻ háo sắc, nàng ngược lại không vui vậy? Làm gì có chuyện đó chứ? Công tử, chàng đến từ đâu? Tại sao lại đột nhiên xuất hiện ở đây? Nếu ta nói với nàng rằng ta bị cửu trọng môn truy sát nên chạy trốn đến đây, chắc chắn sẽ dọa nàng sợ hãi phải không? Cái đó, ta đến thăm người thân, nhưng không biết sao vừa lên đến ngọn núi này ta đã bị lạc đường. Không giấu gì công tử, ta là đại tiểu thư của Trương gia, cũng là bị kẻ thù truy sát nên mới lưu lạc đến nơi này. Vừa rồi là ta đã trách lầm công tử. Trong lòng ta thật sự rất áy náy. Nếu công tử không chê, sau này ta sẽ luôn đi theo công tử, được không? Đây chính là cao thủ tuyệt thế. Nếu ta có thể đi theo hắn, sau này có thể hô mưa gọi gió rồi. Ta chỉ là một kẻ vô danh tiểu tốt. Ta không quan tâm điều đó. Cô nương, ta đột nhiên muốn đi giải quyết chút việc riêng. Ngại quá. An Giật Thành, chúng ta thật sự có duyên nha. Không phải chứ? Sao lại sợ gì gặp nấy vậy? Quả nhiên là đường lên trời có lối ngươi không đi, cửa địa ngục không có lối ngươi lại xông vào.
Đã vậy ngươi còn tự mình chạy ra. Vậy thì đừng trách ta không khách khí. Ngươi, sao ngươi không tránh đi? Đại tiểu thư, ta sợ ta vừa động, cô lại bị thương thì sao? Ta là người khá biết thương hoa tiếc ngọc. Ta thật sự không muốn thấy cô bị thương nữa. Nếu cô đã kiên trì với ta như thế, vậy thì ta sẽ chiều theo ý nguyện của cô. Đại tiểu thư, An Giật Thành, cuối cùng cũng bắt được ngươi rồi. Hôm nay chúng ta sẽ tính toán hết mọi ân oán cũ mới. Mời cha ta đến. Vâng. Đây là An Giật Thành. Hắn ta vậy mà lại bị bắt về rồi. Trên người hắn ta không có một chút tu vi nào, cơ thể thậm chí còn không bằng người bình thường không tu luyện. Không bị bắt về mới là lạ. Đúng vậy. Hơn nữa, ta nghe nói lần này là 3 vị trưởng lão và Nam Cung sư tỷ đích thân đi bắt người. Với trận thế này, hắn ta muốn chạy cũng khó mà thoát được. Tiểu Hàn, Tiểu Hàn ơi, gấp gáp gọi ta đến làm gì vậy? Sao lại là hắn ta nữa vậy? Rốt cuộc là ai lại thỉnh cái vị đại Phật này về nữa vậy? Tiểu tử, đã thả ngươi đi rồi, ngươi quay lại làm gì vậy? Ngươi đây là muốn gây chuyện lớn sao? Ngươi cố ý đến gây rối phải không? Trưởng môn, không phải ta muốn đến đâu. Thật sự là... Cha, còn bắt đấy. Còn bắt sao? Còn bắt hắn về làm gì vậy? Trên dưới Cửu Trọng môn chúng ta đều vì hắn mà chịu phản vệ của tổ sư gia. Tổn thất còn chưa đủ sao? Chỉ bằng cứ để hắn đi đi. Vậy không được. Con với hắn có nhiều ân oán như vậy, chẳng lẽ cứ thế bỏ qua sao? Con không chịu, con muốn báo thù. Trưởng môn, người cũng thấy rồi đó. Cái vị tiểu thư này cứ bám giết không tha ta. Đâu phải ta muốn đi là đi được đâu. Trưởng môn, ngươi cần gì phải lo lắng nhiều như vậy? Tên tiểu tử này trước đây đã thoát khỏi thiên la địa võng của Cửu Trọng môn. Chẳng qua chỉ là may mắn mà thôi. Ta không tin lần này hắn còn có thể may mắn như vậy. Đúng vậy, không thể giữ lại. Chúng ta lần này huy động lực lượng lớn đi bắt hắn về, chẳng phải là để diệt cỏ tận gốc sao? Hắn đã có thể ở Cửu Trọng môn với lòng dạ hiểm độc bấy nhiêu năm, chính là để báo thù rửa hận. Đủ để chứng minh người này có tâm tính kiên cường, tuyệt đối không phải người thường. Nếu cho hắn thời gian, nhất định sẽ trở thành mối họa lớn của Cửu Trọng môn. Huống hồ tên yêu nhân này đã nhiều lần khiêu khích Cửu Trọng môn, thậm chí còn bất kính với tổ sư gia. Từng việc nào mà không đủ để hắn mất mạng 100 lần chứ? Hãy mời tổ sư gia đến lần nữa cho ta. An Giật Thành, ân oán cá nhân giữa ngươi và ta hôm nay tạm thời không nói ở đây. Đại tiểu thư, giữa hai chúng ta có ân oán cá nhân gì chứ? Ta chưa từng chọc giận cô, ngược lại là cô cứ bám giết lấy ta không rời. Chuyện này, người ta nói con gái theo đuổi con trai dễ như trở bàn tay. Cô cũng đừng có bám dai như đỉa đói thế chứ. An Giật Thành, ngươi đang nói bậy gì vậy? Ai thèm theo đuổi ngươi chứ? Ngươi câm miệng. Ta An Giật Thành, cứ phải tranh cãi với sư tỷ của ta sao? Hôm nay ngươi đừng hòng sống sót mà rời khỏi Cửu Trọng môn. Ta yêu nhân An Giật Thành, ngươi đã nhiều lần khiêu khích Cửu Trọng môn của ta, lăng nhục tổ sư gia của ta, đã phạm trọng tội. Hôm nay ta nhất định sẽ khiến ngươi phải trả giá thích đáng. Trưởng môn, hôm nay nếu ngài còn ngăn cản, Ôn Nhan Hồng ta sẽ là người đầu tiên không đồng ý. Chuyện này, hắn, An Giật Thành chính là một nội gián của Cửu Trọng môn, một kẻ phế vật không có linh căn. Hắn đã dẫm đạp lên mặt mũi Cửu Trọng môn của ta rồi. Các người không thấy mất mặt, nhưng ta thấy mất mặt. Các người, ta
Tổ sư gia đã được mời đến rồi. An Giật Thành hôm nay nhất định phải mất mạng, để xoa dịu cơn thịnh nộ của tổ sư gia, xoa dịu những sỉ nhục mà Cửu Trọng môn của chúng ta đã phải chịu đựng. Các ngươi đừng kích động, đừng kích động, ta có thể xin lỗi mà. Tru sát An Giật Thành, tru sát An Giật Thành đi. Sư phụ. Ai đang gọi ta là sư phụ vậy? Dù sao ngươi cũng sắp mất mạng rồi. Sao, còn có gì hối tiếc muốn nói không? Cái đó, các ngươi vừa nãy có nghe thấy tổ sư gia của các ngươi nói chuyện không? Chẳng lẽ lại hiển linh rồi sao? Làm sao có thể chứ? Tổ sư gia đã nhiều năm không hiển linh rồi. Sao hôm nay ngài ấy lại? Sư phụ, người đừng nghe hắn nói bậy nữa. Cho dù tổ sư gia thật sự hiển linh, sao chỉ có một mình hắn nghe thấy chứ? Ở đây có bao nhiêu người như vậy, sao không ai nghe thấy cả? Ngươi có nghe thấy không? Không, không có. Hắn rõ ràng là đang nói bậy. Đây là muốn kéo dài thời gian của chúng ta phải không? Ngươi bớt nói nhảm ở đây đi. Đúng vậy, tiểu tử. Ngươi đã nói là ngươi nghe thấy tượng tổ sư gia nói chuyện rồi. Vậy thì ngươi nói xem, tổ sư gia hiển linh đã nói những gì vậy? Nếu ngươi mà không nói ra được thì ta sẽ ngay lập tức lấy mạng của ngươi đấy. Ta thật sự nghe thấy tổ sư gia của các ngươi nói chuyện rồi. Ngài ấy còn gọi ta là sư phụ. An Giật Thành, ngươi bị điên rồi sao? Ngươi bịa chuyện cũng bịa chuyện giả dối như vậy. Ngươi lừa ai chứ? Ngươi biết tổ sư gia của chúng ta bái sư ai không? Sư phụ của tổ sư gia chúng ta chính là Hồng Quân lão tổ, người đứng đầu tu tiên. Ta cũng không biết chuyện gì đang xảy ra, nhưng mà tổ sư gia của các ngươi vừa nãy quả thật là nói như vậy. An Giật Thành, ngươi quả thật là chó không đổi được thói ăn phân mà. Ngươi vì muốn sống mà nói dối liên tục thì thôi đi, lại còn muốn vu khống tổ sư gia của chúng ta. Tổ sư gia đường đường chính chính của Cửu Trọng môn chúng ta, làm sao có thể gọi ngươi là sư phụ? Ngươi đúng là si tâm vọng tưởng. An Giật Thành, cơm có thể ăn bừa, nhưng lời đừng nói bừa. Ta biết ngươi có chút bản lĩnh, nhưng mà ngươi muốn so sánh với tổ sư gia của chúng ta, ngươi vẫn chưa có tư cách này. Cha, chúng ta làm sao có thể dung thứ hắn hết lần này đến lần khác dẫm đạp lên đầu của Cửu Trọng môn chúng ta. Hắn lấy mạng vị hôn phu của con, vu khống tổ sư gia, hắn tội đáng mất mạng. Các ngươi bình tĩnh một chút. Ta vừa nãy thật sự nghe thấy tổ sư gia của các ngươi gọi ta là sư phụ mà. Nếu các ngươi không hài lòng thì ta không nghe thấy còn không được sao? Thằng nhóc, tuyệt đối không thể nói bậy. Ngươi coi đây là trò trẻ con sao? Không phải, ta nói rồi các ngươi không tin. Ta giải thích rồi các ngươi lại không nghe. Các ngươi muốn ta làm gì đấy chứ? Coi như ta chưa nói gì đi. Đồ chuột nhắt, ngươi dám ngông cuồng như vậy. Hôm nay nếu không khiến ngươi thành tâm hướng về tổ sư gia, hướng về Hồng Quân lão tổ hối lỗi, mặt mũi của Cửu Trọng môn chúng ta còn để đâu nữa? Lôi trưởng lão, truyền linh lực vào Thư Tiên Thằng. Ta muốn khiến thằng nhóc này sống không được, mất không xong. Điểm tuyệt diệu của Thư Tiên Thằng này, ngươi cũng nên trải nghiệm một chút rồi. Ngươi vẫn chưa biết sức mạnh thật sự của Thư Tiên Thằng này, đúng không? Thư Tiên Thằng này sở dĩ gọi là Thư Tiên Thằng, không chỉ vì người bị nó trói buộc khó thoát thân, mà còn vì người sử dụng chỉ cần truyền linh lực vào, Thư Tiên Thằng sẽ càng siết càng chặt, càng lúc càng mạnh. Cô nãi nãi, cô coi như ta chưa nói vẫn không được sao? Bây giờ hối hận thì muộn rồi. Ngươi cứ chờ đợi bị Thư Tiên Thằng biến thành xương khô đi. Mới mức độ này mà ngươi đã không chịu nổi rồi sao? Quả nhiên là một phế vật.
Còn khá thoải mái, khá nóng. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Chuyện này làm sao có thể, hắn nhất định là giả vờ. Đây chính là Thư Tiên Thằng. Nhất định là thằng nhóc này tự muốn giữ thể diện mà cố gắng chịu đựng. Xin ba vị trưởng lão tăng cường lực độ. Ta xem hắn còn có thể chịu đựng đến khi nào. Thật sự không sao cả, không phải chứ? Tiên giới của các ngươi cũng có sản phẩm giả mạo kém chất lượng sao? Dây chói tiên này cũng chỉ đến thế thôi sao? Thằng nhóc thối tha, còn dám cứng miệng sao? Ta muốn xem rốt cuộc ngươi có thể nhịn được đến mức nào. Người này cũng quá sĩ diện rồi. Thư Tiên Thằng là thứ mà hắn có thể chỉ dựa vào thân thể để chống lại sao? Ai mà biết được, An Giật Thành này bình thường ở Cửu Trọng Môn đã giả vờ rất giỏi. Lần này nếu hắn còn muốn ra vẻ ta đây thì cái chúng ta lấy chính là mạng của hắn. Trưởng lão, Thư Tiên Thằng bị sao vậy? Sao lại thả An Giật Thành ra rồi? Sao lại thế này? Thư Tiên Thằng này ta không khống chế được nữa rồi. Quá lợi hại rồi, chuyện này Thư Tiên Thằng chẳng phải là do Hồng Quân lão tổ ban cho chúng ta để bảo vệ chúng ta sao? Sao Thư Tiên Thằng lại dám bất kính với Hồng Quân lão tổ? Các người chán sống rồi sao? Thư Tiên Thằng này là do Hồng Quân lão tổ ban tặng cho tổ sư gia, nên Thư Tiên Thằng này vẫn luôn tuân theo lời của tổ sư gia. Mặc dù Thư Tiên Thằng nằm trong tay chúng ta, nhưng chúng ta chỉ là người qua đường, không thể khiến Thư Tiên Thằng tuyệt đối phục tùng. Nếu Thư Tiên Thằng tuyệt đối phục tùng, bây giờ Thư Tiên Thằng đã lạc vào không gian thời gian kỳ diệu rồi. Rốt cuộc là chuyện gì thế này? Chắc chắn là tổ sư gia nổi giận rồi. Sao Thư Tiên Thằng đột nhiên lại mất linh nghiệm rồi? Cái này sao lại bay vào tay ta rồi? Chẳng lẽ nó có thể nghe hiểu tiếng người sao? An Giật Thành, là ngươi đã khống chế Thư Tiên Thằng sao? Dùng nó để đối phó với chúng ta đúng không? Không phải đâu, đại tiểu thư, ta bị oan mà. Hơn nữa là nó tự bay ra ngoài đánh các vị mà, chẳng liên quan gì đến ta cả. Thư Tiên Thằng này không phải là mất kiểm soát, nó đã nhận chủ rồi. Chuyện này không liên quan gì đến ta cả. Chuyện này thật sự không liên quan gì đến ta cả. Thư Tiên Thằng này vậy mà thật sự đã nhận An Giật Thành làm chủ nhân. Tại sao lại thế này? Sao có thể chứ? An Giật Thành này rõ ràng chỉ là một kẻ vô dụng, không có căn cơ, không có chút linh lực nào. Thư Tiên Thằng này sao lại có thể công nhận hắn chứ? Thư Tiên Thằng có công nhận An công tử hay không là chuyện của Cửu Trọng Môn các ngươi. Nhưng người của Cửu Trọng Môn các ngươi tự tiện xông vào Trương gia của ta, mang phu quân của ta đi, có phải nên cho ta một lời giải thích hợp lý không? Trương đại tiểu thư, sao cô lại đến đây? Ta bị kẻ thù ám toán suýt nữa thì mất mạng, là vì An Giật Thành, An công tử này đã cứu ta một mạng. Ta và An công tử tâm đầu ý hợp, cùng hoạn nạn có nhau. Nhưng người của Cửu Trọng Môn các ngươi vậy mà vào đêm đại hôn của ta và An công tử cường thế bắt cóc công tử đi. Quả nhiên là đại môn đại hộ, lại ngông cuồng đến mức này, ngang ngược bá đạo. Trương đại tiểu thư, chuyện này bản trưởng môn thật sự không biết. Nhưng Cửu Trọng Môn chúng ta là đứng đầu chính phái tu tiên danh môn. Chuyện cướp phu quân của người khác như thế này
tuyệt đối sẽ không làm. Công tử, chúng ta đi thôi. Hằng Nhị, Hằng Nhị, sư phụ. Chuyện này là sao? Có phải ta hoa mắt rồi không? Các người có thấy không? Tổ sư gia cúi đầu rồi. Đùa cái gì vậy? An Giật Thành này rõ ràng chỉ là một phế vật. Hắn rốt cuộc là thần thánh phương nào? Chẳng lẽ tiểu tử này thật sự là thần tiên đầu thai chuyển thế sao? Thật sự có thể khiến tổ sư gia gọi hắn là sư phụ? Ngoại trừ Hồng Quân lão tổ ra, thật sự không nghĩ ra còn có ai khác nữa. Cho nên đây căn bản là một sự hiểu lầm. Tiểu tử này chính là một phế vật chính hiệu. Đây là điều mà tất cả chúng ta đều biết rõ mà, phải không? Hắn không có linh căn, tư chất kém cỏi, không thể tu luyện, căn bản không thể khiến tổ sư gia phải cúi đầu. Đúng, chắc chắn là yêu nhân này đã sử dụng thủ đoạn che mắt nào đó, chỉ là trò giả vờ hù dọa mà thôi. Nếu vì thế mà thả hắn đi, chẳng phải là vừa lòng yêu nhân này sao? Đúng vậy, tuyệt đối không thể để hắn dễ dàng rời khỏi Cửu Trọng Môn. Bắt hắn lại, giữ lại để sau này thẩm vấn kỹ càng. Chúng đệ tử nghe lệnh. Phản đồ Cửu Trọng Môn, An Giật Thành phản sư diệt tổ, lạm dụng yêu thuật, gây hại nhân gian, thật sự trái với lẽ trời. Trời đất khó dung. Bắt An Giật Thành cho ta, thay trời hành đạo để sau này xét xử. Đệ tử tuân lệnh, bắt An Giật Thành. Bắt An Giật Thành lại. Khoan đã. Cha tại sao luôn ngăn cản chúng con? Cha tại sao luôn bao che cho tên khốn An Giật Thành này? Là bởi vì hắn e rằng chính là Hồng Quân lão tổ chuyển thế. Cha, người nói gì vậy? Hôm nay cha cũng đâu có uống rượu, sao cha cứ nói nhảm vậy? Con thấy cha thật sự hồ đồ rồi. Lại tin tên khốn này là Hồng Quân lão tổ chuyển thế. Sư tỷ nói đúng đó. Nếu hắn thật sự là Hồng Quân lão tổ thì tại sao hắn không hiển linh sớm hơn, cứ phải đợi đến bây giờ? Sư phụ, người không thể vì hắn trước đây từng gia nhập Cửu Trọng Môn mà lại bao che cho hắn như vậy. Ta không có bao che cho hắn, là bởi vì hắn thật sự là Hồng Quân lão tổ mới có thể khiến tổ sư gia phải cúi đầu như vậy. Huống chi, cha, hắn chỉ là một tiểu nhân giả thân giả quỷ. Cha thật sự tin sao? Chỉ dựa vào cái tên phế vật này mà có thể khiến tổ sư gia cúi đầu sao? Vừa rồi các ngươi cũng đều thấy rồi đó. Thư tiên thằng mà Hồng Quân lão tổ ban tặng cho tổ sư gia chúng ta đã nhận An Giật Thành làm chủ. Chuyện này giải thích thế nào? Chuyện này căn bản không thể nói lên điều gì. Có lẽ là hắn đã sử dụng thủ đoạn cao minh nào đó, giả thân giả quỷ lừa gạt Thư tiên thằng. Dù Thư tiên thằng có lợi hại đến mấy, rốt cuộc cũng chỉ là một pháp khí. Chúng ta là tu sĩ mà, làm sao có thể bị cái phế vật này mê hoặc chứ? Được, vậy các ngươi có thể nói cho ta biết, các ngươi có biết quý danh của tổ sư gia là gì không? Trưởng môn, đây là câu hỏi gì vậy chứ? Cha, mỗi ngày cha đang nghĩ gì vậy chứ? Trên trời dưới đất, bốn biển tám hoang này, có ai mà không biết đại danh của tổ sư gia Cửu Trọng Môn chúng ta chứ? Sư phụ, câu hỏi người hỏi tính là câu hỏi gì chứ? Tổ sư gia của chúng ta chính là đại đệ tử dưới trướng Hồng Quân lão tổ. Dưới gầm trời này không ai không biết, không ai không hay mà. Quả thật, cho dù hắn biết quý danh của tổ sư gia thì cũng không đại diện cho điều gì cả. Tên của tổ sư gia, đó là điều không ai không biết, không ai không hay mà. Điều hắn biết, chúng ta đều biết. Đúng không? Đúng vậy. Các người nói không sai. Đại danh của tổ sư gia lừng danh như sấm bên tai. Nhưng
Tên húy của tổ sư gia, các người có ai biết không? Danh tiếng của tổ sư gia Cửu Trọng Môn tuy lớn, nhưng người biết tên húy của ngài lại rất ít. Ngoại trừ những thân hữu, thân thiết năm đó, bây giờ chắc cũng không còn mấy ai biết nữa rồi. Cha, tự dưng cha tại sao lại hỏi điều này? Điều này có quan hệ gì với An Giật Thanh? Chẳng lẽ cha thật sự cho rằng hắn là Hồng Quân lão tổ truyền thế sao? Các ngươi đều đã nghe thấy rồi. Vừa nãy An Giật Thanh khi chạm vào tượng tổ sư gia, hắn đã nói gì? Hằng nhị. Hắn đã gọi Hằng nhị. Sư phụ, chẳng lẽ ý của người là tên húy của tổ sư gia có một chữ Hằng? Chuyện này rất ít người biết đến. Ta cũng là từng nghe sư tôn ta nhắc đến. Vậy nên, người biết chuyện này e rằng đã sớm qua đời nhiều năm rồi. Vậy nên ngươi cho rằng An công tử, hắn là Hồng Quân lão tổ truyền thế sao? Hắn chỉ là một thanh niên. Ngươi nói như vậy e rằng có hơi quá vội vàng rồi. Cũng không chỉ có như vậy, hắn không chỉ biết tên húy của tổ sư gia, thậm chí có thể khiến Thư Tiên Thằng nhận chủ. Hơn nữa, vừa nãy các ngươi đều đã nhìn thấy rồi, hắn có thể khiến tượng tổ sư gia cúi đầu. Sư phụ, điều này không thể nào. Con không tin. An Giật Thanh là một phế vật. Hắn làm sao có thể là Hồng Quân lão tổ chứ? Đúng vậy, cha nhất định phải đề cao hắn như vậy sao? Hơn nữa, những sự trùng hợp này cũng không chứng minh được điều gì. Và lại, hắn rõ ràng rất yếu. Trên người hắn, con không nhìn thấy một chút linh lực nào. Nhưng công kích của chúng ta đối với hắn từ đầu đến cuối đều không có tác dụng. Chẳng lẽ các ngươi cho rằng đây cũng là trùng hợp sao? Thánh nhân giáng thế thì ắt phải có hủy thiên diệt địa, sinh linh đồ thán, đại kiếp nạn. Trưởng môn, ngài nói hắn là Hồng Quân lão tổ truyền thế, nhưng giờ đây thiên hạ thái bình, bách tính an cư lạc nghiệp, bốn bể ca múa tưng bừng. Đây rõ ràng là một cảnh giới cường thịnh. Ngài nói hắn là Hồng Quân lão tổ truyền thế, điều này cũng không có bất kỳ điểm báo nào. Rất vô lý. Sự hòa bình hiện tại chẳng qua chỉ là... Thôi bỏ đi, An Giật Thanh. Ngươi thật sự không biết gì sao? Ta thật sự không biết mà. Nếu ta mà biết thì ta đâu cần phải trốn đông trốn tây, trốn tránh sự truy sát của các ngươi làm gì, đúng không? Vậy thì vừa nãy ngươi có thật sự nghe thấy tổ sư gia gọi ngươi không? Khoan đã. Những suy đoán của chư vị về An công tử, chuyện này tạm thời đừng nhắc đến. Lần này ta đến Cửu Trọng Môn chính là để tìm phu quân. An công tử là phu quân đã bái đường của ta. Ta phải đưa hắn về hoàn thành hôn lễ. Các vị cứ tự nhiên. Cái đó, cô nương, hay là cô nương suy nghĩ lại một chút đi. Ta thật sự... Hắn không thể đi cùng cô. Cô lại muốn gì nữa? Ta là muốn đưa An công tử về thành hôn. Nam cung cô nương, cô lại vì sao cứ nhất định phải giữ hắn lại? Chẳng lẽ cô cũng có ý với An công tử sao? Ai có ý với hắn chứ? Ta với hắn có thù sâu như biển máu. Ta há có thể để hắn sống sót rời khỏi Cửu Trọng Môn này sao? Sư tỷ nói đúng, vẫn là nên giữ tên phản đồ này lại, giam giữ ở Cửu Trọng Môn, rồi tra hỏi kỹ lưỡng mới phải. Đặc biệt là một phế vật trời sinh như hắn, lấy đâu ra nhiều năng lực không rõ lai lịch như vậy? Mau bắt An Giật Thành lại cho ta. Những chuyện khác đợi sau này rồi xử lý. Vâng. Đắc tội rồi, ta tuyệt đối không cho phép các ngươi trước mặt ta đưa phu quân của ta đi. Hôm nay, An công tử, ta nhất định phải đưa đi. Ta không đồng ý, An Giật Thanh, ngươi không thể đi cùng cô ta. Thôi được rồi, các ngươi có thể đừng cãi nhau nữa không? Tránh ra. An công tử,
Người của Cửu Trọng môn có địch ý rất sâu với huynh. Huynh đi theo ta mới là an toàn nhất. Trương tiểu thư, người này là đệ tử của Cửu Trọng môn chúng ta. Nếu nói đến xử lý thì cũng là Cửu Trọng môn chúng ta xử lý. Cô bao che cho hắn như vậy, chẳng lẽ là muốn đối đầu với Cửu Trọng môn chúng ta sao? Các ngươi sao có thể như vậy? Trương tiểu thư, ta muốn ở lại Cửu Trọng môn. Tại sao? An công tử, huynh rõ ràng biết đi theo ta mới là lựa chọn tốt nhất. Người của Cửu Trọng môn ai cũng coi thường huynh, ai nấy đều hận không thể lấy mạng huynh ngay tại chỗ. Huynh đi theo ta há lại đối xử tệ với huynh sao? Mặc dù Cửu Trọng môn muốn là mạng của ta, nhưng cô nương, cái cô muốn là nửa đời sau của ta. Ở lại Cửu Trọng môn chưa chắc đã mất mạng, nhưng đi theo cô nương chắc chắn sẽ làm rể ở rể cả đời. Trương cô nương, cảm ơn ý tốt của cô nương, nhưng ta cũng phải tìm hiểu rõ ta là ai. Nếu ta thật sự là người mà trưởng môn đã nói, Hồng Quân lão tổ chuyển thế, ta cũng phải gánh vác trách nhiệm chứ. Công tử, huynh thật sự không muốn đi cùng ta sao? Xin lỗi, Trương cô nương, ta vô tài vô đức, có thể kết duyên cùng cô nương. Thật sự là ta có chút trèo cao rồi. Hơn nữa, hắn là oan gia kiếp trước của ta, là kẻ thù kiếp này của ta. Ta còn chưa báo thù rửa hận mà. Cô nương cũng thấy rồi đó. Chuyện là như vậy đó. Cho nên... Được rồi, nếu công tử đã có suy nghĩ của riêng mình, tâm ý đã quyết, ta cũng không tiện nói thêm gì nữa. Cũng không còn sớm nữa. Cô nương vẫn nên xuống núi về nhà sớm đi. Đa tạ tấm lòng của cô nương, cũng rất xin lỗi vì đã phụ lòng tốt của cô nương. Công tử, ta còn chưa nói xong mà. Ta đã bái đường với công tử rồi. Vậy thì chúng ta là vợ chồng chính thức rồi. Công tử đi đâu, ta sẽ đi đó. Ta muốn ở lại Cửu Trọng môn cùng công tử. Trương tiểu thư, cô vẫn nên về nhà đi. Cô là đại tiểu thư của Trương gia, thân thể yếu ớt quý giá, sao có thể ở cùng ta trong nhà kho được chứ? Công tử, chúng ta đã thành thân rồi. Vậy công tử chính là phu quân của ta. Phu quân đi đâu, ta sẽ đi đó. Công tử không phải lại muốn bỏ rơi ta mà chạy trốn đó chứ? Không, ta không có ý đó. Ta chỉ là không muốn cô phải chịu khổ cùng ta. Công tử, ta không sợ khổ, cũng không sợ bị thương. Ta chỉ sợ công tử lại bỏ rơi ta một mình. Không phải. Cô nương, hai chúng ta gặp nhau tình cờ. Ta đã cứu cô cũng đã cứu ta, hà cớ gì cô lại cố chấp vì ta như vậy? Hơn nữa, với tình trạng hiện tại của ta, linh căn hoàn toàn không có, con đường tu luyện đứt đoạn, gia đình tan nát, người thân ly tán, ta căn bản không xứng với cô mà. Không, An công tử, thật ra ta đã mê luyến công tử là vì ta cảm thấy công tử là một cao thủ ẩn mình, không lộ tài năng, rất giống đại anh hùng trong những cuốn truyện mà ta hằng mong ước. Ban đầu ta muốn giữ công tử lại, công tử cũng biết đó, là vì ta là con gái độc nhất của Trương gia. Trong thời đại này, phụ nữ sống vốn đã không dễ dàng, huống chi ta lại là một cô gái mồ côi. Ta muốn giữ công tử lại Trương gia, thay ta ổn định cục diện. Vậy bây giờ, lại vì sao? Bây giờ, thật ra, ta đã yêu công tử rồi. Công tử đi đâu, ta sẽ đi đó. Cô nương, An tiên sinh có ở đây không? Trưởng môn, có chuyện gì sao? Ta có một chuyện muốn nói riêng với An tiên sinh. Không biết bây giờ có tiện không? Tiện, trưởng môn, ngài cứ ngồi trước. Được. Nếu công tử còn có việc quan trọng, vậy ta sẽ không làm phiền nữa. Ta xin phép ra ngoài trước. Ngồi đi.
Trưởng môn lần này đến đây, có chuyện gì sao? Bất kể các vị ở Cửu Trọng môn nhìn nhận An tiên sinh thế nào, nhưng ta vẫn luôn cảm thấy An tiên sinh chính là Hồng Quân lão tổ truyền thế. Trưởng môn, những điều ngài vừa nói ta đều đã biết rồi. Nhưng giống như tiểu thư nhà ngài đã nói, không có bằng chứng trực tiếp nào có thể chứng minh ta là Hồng Quân lão tổ truyền thế cả. Chuyện này không vội. Lần này ta đến đây là đặc biệt đến để xin lỗi ngài. Tiểu Hàn tính tình khá nóng này, ta làm cha cũng không quản được. Những người ở Cửu Trọng môn, những năm gần đây Cửu Trọng môn của ta công việc bận rộn. Ta làm trưởng môn bị việc vặt vãnh quấn thân, mãi không thể sắp xếp được thời gian, cũng không có cơ hội chỉnh đốn Cửu Trọng môn. Đến nỗi những trưởng lão đó cũng không xem ta ra gì nữa. Tính cách của tiểu thư nhà ngài tuy nói là khiến người ta đau đầu, nhưng may mắn là thẳng thắn, ta sẽ không vì những chuyện này mà để bụng. Nhưng trưởng môn, ngài đến đây có phải có chuyện gì khác xảy ra không? Quả nhiên không gì có thể qua mắt được An tiên sinh. An tiên sinh quả là có tuệ nhãn như đuốc. Trưởng môn, có lời gì cứ nói thẳng. Chỉ cần ta có thể giúp được, nhất định sẽ không từ chối. An tiên sinh quả là thánh nhân. Cửu Trọng môn của ta trên dưới đối xử với ngài như vậy, An tiên sinh không những không chấp hiềm khích cũ mà còn không oán trách. Tiểu lão đây thật sự là không còn mặt mũi nào nữa. Không có gì, trưởng môn, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Ta một lòng tin rằng An tiên sinh chính là Hồng Quân lão tổ truyền thế. Sở dĩ ta nghĩ như vậy là vì những ngày gần đây quả thật có một thiên tượng. Nếu cứ mặc kệ, chỉ e rằng bách tính thiên hạ sẽ lầm than, tai họa sẽ nảy sinh. Hồng Quân lão tổ pháp lực thông thiên, có thể tính toán chính xác, giỏi tướng thuật. Mặc dù ngài ấy đã không còn trấn giữ Cửu Trọng môn, nhưng trước khi ngài ấy phi thăng đã dự tính rằng mấy trăm năm sau chính là bây giờ sẽ có một kiếp nạn lớn. Những chuyện này là tổ sư gia truyền lại cho trưởng môn sao? Đúng vậy, tổ sư gia đã dặn dò kỹ lưỡng, nhất định phải truyền lại những thiên cơ mà Hồng Quân lão tổ đã nhìn thấu cho trưởng môn đời sau. Đời đời giữ gìn bí mật này. Cho nên hiện tại cũng chỉ có một mình ta có thể hiểu được đôi chút. Vậy nên trưởng môn tin rằng ta là Hồng Quân lão tổ truyền thế, có thể cứu vớt chúng sinh, mới kể chuyện này cho ta nghe. Không chỉ vậy, Hồng Quân lão tổ trước khi phi thăng đã đặc biệt để lại một câu nói cho tổ sư gia, yêu cầu các đời trưởng môn truyền miệng cho nhau, nói rằng đợi đến thời khắc mấu chốt, ngài ấy sẽ tự mình trở về cứu vớt bách tính thiên hạ. Cho nên trưởng môn đã xác định là ta, nên mới xuất hiện ở đây, đến tìm ta đúng không? Những biểu hiện trước đây, Thư Tiên thẳng nhận chủ, ngay cả tượng tổ sư gia cũng. Những sự trùng hợp này lại cùng tụ lại một chỗ, khiến ta không thể không nghi ngờ ngài chính là Hồng Quân lão tổ truyền thế. Bởi vì ngoài điều này ra, ta thực sự không thể nghĩ ra một lời giải thích hợp lý nào khác. Mặc dù chuyện này vô cùng trọng đại, liên quan đến sự an nguy của bách tính thiên hạ, nhưng ta vẫn muốn nói, xin lỗi, trưởng môn, ta không thể giúp gì cho ngài. An công tử, tại sao cậu lại như vậy? Chẳng lẽ cậu thật sự nhẫn tâm bỏ mặc bách tính thiên hạ sao? Thật ra ta cũng rất muốn giúp ngài, nhưng ta dường như không có khả năng này. Nếu như trưởng môn nói ta thật sự là Hồng Quân lão tổ truyền thế, làm sao khi ta đối mặt với các vị lại phải trốn đông trốn tây, ôm đầu chạy trốn như vậy chứ? Xin lỗi, An công tử, thực sự rất xin lỗi.
Ta dường như có thể chống lại mọi đòn tấn công của các vị. Ta cũng có thể cảm nhận được trong cơ thể mình có một luồng sức mạnh vô cùng lớn. Nhưng ta không biết cách vận dụng luồng sức mạnh này. An công tử, đây không phải là vấn đề khó giải quyết. Ta nhớ rằng trước khi Hồng Quân lão tổ phi thăng, ngài đã để lại bách mạnh hồn đăng của mình ở Cửu Trọng Môn. Hồn đăng? Đó là thứ gì vậy? Ai cũng biết, bất kể là người thường hay tu sĩ, đều có tam hồn thất phách. Trong hồn đăng đó chính là một hồn phách mà Hồng Quân lão tổ đã để lại cho bách tính thiên hạ. Hồn phách của Hồng Quân lão tổ sao? Đúng vậy, nếu cậu thật sự là Hồng Quân lão tổ truyền thế, ngay khoảnh khắc cậu chạm vào hồn đăng, linh hồn sẽ trở về đúng vị trí. Hơn nữa, nếu ta không đoán sai, hiện tại ký ức của cậu đang bị thiếu sót, không thể sử dụng sức mạnh của mình, chính là vì thiếu đi một hồn này. Vậy thì vẫn xin làm phiền trưởng môn. Nếu ta thật sự là Hồng Quân lão tổ truyền thế, thì việc trưởng môn đã giao phó, ta cũng có trách nhiệm. Nhất định không thể từ chối. Mọi chuyện trước đây đều là sự sai sót của Cửu Trọng Môn chúng ta. Sau này ta nhất định sẽ cống hiến hết mình vì cậu, chuộc lại lỗi lầm. An công tử hãy nghỉ ngơi vài ngày, để ta đến Trấn Hồn Điện lấy hồn đăng. Trấn Hồn Điện có rất nhiều cơ quan và cạm bẫy. Ta có lẽ cần 3 ngày mới có thể ra ngoài. Trong thời gian này, xin cậu hãy kiên nhẫn chờ đợi. Trưởng môn, vất vả rồi. An Giật Thành. Đại tiểu thư, cô đến đây có chuyện gì sao? Cửu Trọng Môn này là nơi của bổn tiểu thư đây. Ta không có việc gì thì không thể đến đây dạo chơi sao? Cô hiểu lầm rồi, ta nào dám có ý đó chứ. Ta chỉ nghĩ nơi này của ta hơi tồi tàn một chút. Đại tiểu thư sao có thể ở đây được chứ? Phải không? Xem như người tự biết mình. Bây giờ ngươi là tù nhân của ta đấy. Vậy nếu đại tiểu thư không chê căn phòng cũ kỹ này của ta, xin mời vào ngồi. Còn không mau dẫn đường. Họ lại sắp xếp cho ngươi một nơi tồi tàn như vậy sao? Cô đã nói ta là tù nhân của Cửu Trọng Môn rồi. Chẳng lẽ ta còn có thể ở Hoàng Cung sao? May mà đây là phòng củi, chứ không phải nhà lao. Ta không có ý đó. Ta là nói sao ngươi không đi ở thủy lao ấy. Đã làm nhiều chuyện thương thiên hại lý như vậy, còn để ngươi ở phòng củi, thật là quá dễ dãi cho ngươi. Ta nói này, đại tiểu thư, rốt cuộc ta đã làm chuyện thương thiên hại lý gì chứ? Cô lại hận ta đến vậy sao? Gia đình ngươi đã lấy mạng vị hôn phu của ta, chẳng lẽ ta không nên hận ngươi sao? Cô tự mình cũng đã nói rồi, đó là người nhà của ta. Lúc đó ta còn nhỏ, không phải ý muốn của ta. Hơn nữa, cô thật sự yêu vị hôn phu của mình đến vậy sao? Đương nhiên rồi. Từ khi ta còn nhỏ, nương thân ta đã nói với ta, đợi ta lớn lên phải gả cho người đó làm tân nương. Ta đã vì ngày đó mà nỗ lực tu luyện. Nhưng đột nhiên có một ngày, người đó đã mất mạng rồi. Bao nhiêu năm nỗ lực của ta đều đổ sông đổ biển, ta làm sao có thể không hận ngươi chứ? Đúng vậy, nếu không phải vì ngươi, ta làm sao có thể bị người ta chế giễu. Ta còn chưa xuất giá đã phải thủ tiết. Tất cả những điều này đều là do An Giật Thành ngươi ban cho. Vị Nam Cung đại tiểu thư này hình như không ổn lắm. Đại tiểu thư, đừng kích động. Ta muốn lấy mạng ngươi, báo thù rửa hận. Mỗi chiêu của cô ta đều ra tay tàn độc, nhưng hành động lại không có quy củ, hoàn toàn không giống một tu sĩ có khả năng tự chủ xuất sắc, ngược lại giống như một kẻ điên. Nam Cung đại tiểu thư, cô đừng kích động. Kích động dễ làm sai lắm đấy. Gia đình ta đã diệt vị hôn phu yêu mạnh của cô. Ta đây chẳng phải đã đến Cửu Trọng Môn làm trâu làm ngựa cho cô rồi sao? Kích động. Ngươi nghĩ nhiều rồi, ta chỉ muốn mạng của ngươi thôi. Đừng mà, cô sẽ bị ta làm bị thương đó. Sao cô không chịu nhớ gì cả vậy hả? Không đau.
Nam Cung đại tiểu thư. Nam Cung đại tiểu thư ơi, cô không sao chứ? Xong rồi. Sao lại làm đại tiểu thư này bị thương nữa rồi? Lần này tội lớn rồi. An công tử, các ngươi đang làm gì vậy? An công tử, huynh nói huynh và Nam Cung tiểu thư đang giao lưu tốt đẹp. Trong chớp mắt nàng ấy đột nhiên bộc phát sát khí, muốn lấy mạng huynh sao? Đúng vậy. Ta còn chưa hiểu rõ tình hình gì nữa. Một giây trước nàng ấy còn quan tâm ta, vì sao lại ở nơi tồi tàn như vậy? Giây sau đã trực tiếp cầm dao đến đâm ta. Chuyện này không đúng lắm. Ta xem như đã được chứng kiến rồi. Người ta nói lòng dạ phụ nữ như kim đáy biển, lật mặt còn nhanh hơn lật sách. Ta suýt chút nữa đã trở thành vong hồn dưới lưỡi dao của đại tiểu thư này rồi. Ta nghe công tử nói, vị Nam Cung đại tiểu thư này lại giống như bị tâm ma khống chế, nên đã nhập ma. Như vậy tính tình đột nhiên thay đổi lớn thì mới hợp lý chứ. Tính tình thay đổi lớn, nhập ma. Không lẽ cái tâm thần phân liệt này ở chỗ các người? Là nói như vậy sao? Công tử, huynh đang nói gì vậy? Tâm thần phân liệt là cái gì chứ? Không có gì. Vậy Nam Cung đại tiểu thư thế nào rồi? Bị thương có nghiêm trọng không? Nàng ấy chắc là sẽ sớm tỉnh lại thôi. Chỉ là vết thương cũ lại chồng thêm vết thương mới, e rằng 2 ngày này không thể xuống đất đi lại được rồi. Vị đại tiểu thư này đối với chuyện muốn lấy mạng ta quả thật là cố chấp. Sao ta lại ở đây? Các ngươi, đây là... Cô không nhớ vừa rồi đã xảy ra chuyện gì sao? Ta chỉ nhớ là ta đến căn phòng này làm khách. Kết quả không biết vì sao, trong lòng bỗng nhiên nổi giận vô cớ. Sau đó ta liền mất đi ý thức. Khi ta tỉnh lại thì đã ở đây rồi. Nam Cung đại tiểu thư, ta thấy tình huống của ngươi e rằng là tâm ma quấy phá, cho nên ngươi đã nhập ma rồi. Nhập ma? Làm sao có thể chứ? Ta từ nhỏ tâm tính kiên cường, tuyệt đối không phải người thường có thể sánh bằng. Ta lại là con gái độc nhất của phụ thân ta, là người kế nhiệm của Cửu Trọng Môn, làm sao có thể nhập ma được chứ? Hơn nữa, ta nhiều năm như vậy, thậm chí ngay cả tâm ma cũng không có. Chuyện này làm sao có thể chứ? Không có tâm ma thì làm sao có thể đột nhiên nhập ma được? Trừ phi là vừa rồi, trong vòng mấy khắc đồng hồ, ngươi đã nảy sinh tâm ma, bị tâm ma khống chế. Như vậy mới nói thông được. Mặc dù ta quả thật không có tâm ma, nhưng ta cũng luôn cảm thấy chuyện này có điều kỳ lạ. Vừa rồi không biết làm sao, tâm trạng của ta đột nhiên trở nên vô cùng kích động. Sau đó ta không khống chế được cơ thể của chính mình, cứ cảm thấy chuyện này khắp nơi đều lộ ra vẻ quỷ dị. Tâm ma này cũng không phải là lời nguyền. Không ai có thể khiến tu sĩ tự nhiên sinh ra tâm ma. Chuyện này vẫn cần phải để tâm nhiều hơn một chút. Chẳng lẽ... Huynh cười cái gì vậy? Không có gì. Chỉ là vừa nghĩ đến ý định ban đầu của đại tiểu thư, thật ra không phải là muốn lấy mạng ta. Ta liền cảm thấy khá vui vẻ. Ai nói không muốn lấy mạng huynh chứ? Ta nói cho huynh biết nhé, lấy mạng huynh chính là ý định ban đầu của ta. Được rồi, đại tiểu thư, mau chóng nghỉ ngơi một lát đi. Huynh không trách ta sao? Không trách. Vì sao chứ? Ta đã mấy lần muốn lấy mạng huynh rồi. Đại tiểu thư, mặc dù cô vẫn luôn tính toán làm sao để lấy mạng ta, báo thù cho vị hôn phu của cô, nhưng cô chưa từng thành công một lần nào. Ngược lại còn khiến bản thân bị nhiều vết thương như vậy. Ta còn có lý do gì để trách cô chứ? Cô đói rồi sao? Nơi này hẻo lánh như vậy, cũng không có gì để ăn. Ta đều tự mình làm. Hay là cô muốn ăn gì, ta đi làm cho cô một ít. Ta tu tiên, làm sao có thể đói được chứ? Ta cũng hơi đói rồi. Ăn mì hành tây nhé. Ta đã nói cho người biết rồi. Ta không cần, ta... Được rồi, cứ quyết định vậy đi. Ăn đi chứ. Sao cô không ăn? Lát nữa nguội rồi sẽ không ngon đâu. Ngon. Đương nhiên rồi, ta không khoác lác với cô đâu. Tay nghề của ta có thể sánh ngang với đầu bếp năm sao đó.
Nhưng tại sao huynh lại làm cái này cho ta? Ta đến để lấy mạng huynh mà. Muốn lấy mạng ta thì cô phải ăn no rồi hãy lấy mạng ta chứ. Mau ăn đi, lát nữa cô ăn xong rồi ta sẽ bôi thuốc cho cô, nhưng không được cử động lung tung đâu đấy. Đau. Xin lỗi. Xem ta này, không biết nặng nhẹ gì cả, ta sẽ nhẹ tay hơn. Tại sao vậy? Huynh rõ ràng biết ta muốn lấy mạng huynh. Tại sao huynh vẫn đối xử tốt với ta như vậy? Đây có phải lại là thủ đoạn của huynh không? Để ta mềm lòng rồi từ bỏ báo thù. Phải, vậy thì cô hãy thương hại ta đi. Cô xem, cô tự làm mình bị thương rồi, ta còn phải hầu hạ cô nữa, ta dễ dàng lắm sao? Huynh hoàn toàn có thể ném ta ra ngoài, để ta tự sinh tự diệt. Không cần quản ta là được mà. Thôi được rồi, ta coi như đã hiểu. Vật cứng rắn nhất trên thế gian này là gì rồi? Vật cứng rắn nhất là gì vậy? Ngoài thần khí kim trung cháo ra thì chính là cái miệng của Nam Cung đại tiểu thư cô đó. Ta lấy mạng huynh. Được rồi, con gái ngày nào cũng đánh đánh sát sát thì ra thể thống gì? Huống hồ cô có thật sự yêu sâu đậm vị hôn phu đó của cô không? Đương nhiên rồi, hắn là vị hôn phu của ta mà. Ta không che chở hắn thì ai che chở hắn đây? Tuy chưa từng gặp hắn bao giờ, nhưng hắn lại đột ngột mất mạng như vậy. Đây rõ ràng là sự khiêu khích đối với bổn tiểu thư. Ta không thể nuốt trôi cục tức này được. Không ngờ Nam Cung đại tiểu thư cô lại đáng yêu đến thế. Khoan đã, đại tiểu thư. Ta nói này, cô như vậy làm sao mà gả đi được chứ? Gả chồng thì có liên quan gì đến ta? Ta bây giờ đang phải thủ tiết rồi. Cổ hủ, Phong Kiến và Cổ hủ. Phong Kiến, ta nói này, cô là con gái, sao cứ học mấy cái hủ tục phong kiến này vậy? Chỉ cần hai người các cô yêu thích lẫn nhau, cho dù là 100 lần, 1000 lần, cũng không thành vấn đề gì cả. Yêu thích lẫn nhau. Đúng rồi, ta đột nhiên tỉnh dậy là vì nghe thấy động tĩnh lạ. Bên trong Cửu Trọng môn hình như không ổn lắm. Không ổn lắm sao? Đã xảy ra chuyện gì vậy? An công tử, Nam Cung tiểu thư, đại sự không ổn rồi. Đừng vội, cô nói từ từ thôi. Hơn nửa số đệ tử của Cửu Trọng môn đều đã bị tâm ma khống chế. Ngay cả mấy vị trưởng lão cũng không ngoại lệ. Bọn họ bây giờ đều trở nên khát máu, nhập ma. Cả tông môn đều hỗn loạn cả rồi. Sao lại vậy? Cha ta đâu? Cha ta không khống chế được cục diện sao? Nam Cung trưởng môn cũng không rõ tung tích. Hơn nữa, nhiều người cùng lúc nhập ma như vậy, tuyệt đối không phải trùng hợp, cũng không phải sức người có thể làm được. E rằng phong ấn của ma hoàng đã lung lay, ma khí tràn lan mới khiến nhiều người đều. Ma hoàng dáng thế. Cửu Trọng môn là thủ lĩnh của danh môn chính phái, cũng đã thành ra như vậy rồi. Bên ngoài chắc chắn là phong ba bão táp, sinh linh lầm than. Sao lại thế này? Mất mạng đi, tất cả hãy mất mạng đi. Chuyện này là sao? Sư tỷ, chẳng phải tỷ ghét An Giật Thành Nhất sao? Tại sao tỷ vẫn còn ở bên hắn? Nếu tỷ không muốn ở bên ta, vậy thì ta thả hủy diệt tỷ, hủy diệt Cửu Trọng môn. Mất mạng đi, tất cả hãy mất mạng đi. Trương Vô Yên, hắn cũng nhập ma rồi. Chu Hoài Dân, ngươi hết lần này đến lần khác cướp công của ta. Ai mà chẳng biết ngươi luôn muốn làm chức trưởng môn. Dựa vào cái gì mà trưởng môn luôn coi trọng ngươi? Ôn Nhan Hồng, ngươi chẳng qua chỉ là một kẻ thất phu mà thôi. Vị trí trưởng môn sẽ thuộc về ai? Chúng ta vốn dĩ đã rõ rồi mà, phải không? Điên rồi, tất cả đều phát điên rồi. Cha ta đâu rồi? Cha ta ở đâu? Ông ấy đã đến Trấn Hồn Điện rồi, nhưng tính toán thời gian thì cũng nên trở về rồi. An công tử, ta đã hiểu rõ đại khái sự việc rồi. Đưa cái này cho ngươi, những việc còn lại giao cho ngươi.
Hồng Quân lão tổ. Hồng Quân lão tổ giáng thế rồi. Thần thông như thế này, ngoài Hồng Quân lão tổ ra thì còn ai nữa chứ? Ta chính là Hồng Quân. Mấy trăm năm trước, khi ta phi thăng, đã tính ra hôm nay thiên hạ sẽ có đại kiếp. Từ bỏ phi thăng, xuyên qua đại thiên thế giới, đến một thế giới nhỏ khác ẩn mình, chờ đợi kiếp nạn này. An Giật Thành, ta chính là ngươi. Ngươi là ta. Vậy ta là ai? Ta là ngươi của quá khứ. Ngươi là ta của hiện tại. Hiện giờ ma hoàng giáng thế, chỉ có ngươi mới có thể ngăn cản hắn, cứu vớt chúng sinh. Đi đi. Chúng sinh thiên hạ cần ngươi. Cứu vớt chúng sinh. Cứu vớt chúng sinh. An Giật Thành ta là Hồng Quân lão tổ của ngày xưa. Cung nghênh Hồng Quân lão tổ. Cửu Trọng Môn luôn sẵn sàng nghe theo lời Hồng Quân lão tổ. Hồng Quân lão tổ vạn tuế. Hiện giờ ma khí của Cửu Trọng Môn đã được thanh trừ rồi. Các ngươi phái người đi cứu chữa bách tính gần Cửu Trọng Môn đi. Ta chuẩn bị rời đi đây. Hồng Quân lão tổ, xin hãy bảo trọng. Xin Hồng Quân lão tổ hãy bảo trọng. Chư vị, hẹn ngày gặp lại. Các cô. Công tử, ngài đi đâu, ta sẽ đi theo ngài đến đó. Vậy còn cô? Ta cho phép huynh làm vị hôn phu của ta. Đương nhiên, cũng sẽ cùng huynh đi cứu vớt chúng sinh.